sắc kê ta mê cha u bê dì li si kha ra ta tê chắn ta li kê vi ma nê đi bê ra thê cha ra mê ta ru ba na ha nê rê ya ba phum y khết tê phum ma cha yan tu đê va cha la pha la vi sa mê yak ka lan na ba na ga ti ti than ta san ti ke yam mu ni va ra ma cha yam sa tha mo me su nan tu tham ma sa pa ka lo a yam pa ra ta tham ma sa va ka lo a yam pa ra ta Amma Savalakano Ayam Adanta Xin kính chư thiên ở trên cõi trời dũng giới cùng sắc giới chư thiên ở trên đỉnh núi núi không liền hoặc nơi hư không ngự nơi cồn bãi đất liền hoặc bằng các châu quần ngự trên cây cối rừng rậm hoặc bằng ruộng vườn chư giả xoa cả tháng bà cùng long vương dưới nước trên bờ hoặc bằng nơi không bằng bằng phẳng gần đây xin thỉnh hội họp lại đây lời nào là kim môn cao thượng của đức Thích Ca Mâu Ni mà chúng tôi tụng đây xin các bậc hiền triết nên nghe lời ấy xin các ngài đạo đức giờ này là giờ nên nghe pháp bảo xin các ngài đạo đức giờ này là giờ nên nghe pháp bảo xin các ngài đạo đức giờ này là giờ nên nghe pháp bảo y mê hi đi pa du pa di sắc ca rê hi buốt hong thăm mong sang khong a bi pu cha ya mi ma ta pi ta di nam u na văn văn ta nay cha mai hai cha di ca ra ta a tha ya ya ta ya su ca ya con xin dâng các lễ vật này nhất là nhang đèn để cung Phật pháp tăng tam bảo ngưỡng cầu cho các bậc ân nhân nhất là cha mẹ con và con đều được sự tân hóa sự lợi ích sự bình an lâu dài Nam mô Tát Sa Pa Ra Va Tô A Ra Tô Sam Ma Sam Buốt Hạt Sa Nam mô Tát Sa Pa Ra Va Tô A Ra Tô Sam Ma Sam Buốt Hạt Sa Nam mô Tát Sa Pa Ra Va Tô A Ra Tô Sam Ma Sam Buốt Hạt Sa con xin đem hết lòng thành kính nha đình lễ đức Thế Tôn ngài là bậc A La Hán cao thượng được chứng quả chánh biến chi do ngài tự ngộ không thầy chỉ dạy con đem hết lòng thành kính làm lễ đức Thế Tôn ngài là bậc A La Hán cao thượng được chứng quả chánh biến chi do ngài đại ngộ không thầy chỉ dạy con đem hết lòng thành kính đình lễ đức Thế Tôn
Ngài là bậc A-la-hán cao thượng, tự chứng quả chánh viên tri, do Ngài đại ngộ không thầy chỉ dạy. Itipiso Bhagava Arahaṃ Sammā Sambuddho Vicchācara Sampanno Sugato Lokavidu Anuttaro Purisadamma Sarati Sakkhade Vamanuttasanaṃ Buddho Bhagava. Hồng danh Phật niệm màu ứng cúng ma chánh biên trí minh hạnh đủ đầy, ơn đức thiện thể cao dày, bậc thế gian giải trí bày chân tâm, vô thượng sĩ đoạn và mầm anh phương nga, bậc chọn lành điều ngự trượng phu, trời người quy phục đạo sư, Phật thế tôn hiện hiện chân nhân như độ đời. Svāhāto bhagavata dhammo sannittiko akāliko evimassiko opanayiko paccatam veditammo viññuhi. Pháp bất bất diệt cha lành khéo dạy nhà lìa danh ngôn ý luận nghĩ bà vượt thời gian vượt không gian thiết thực hiện tại hoát nhiên tỏ tường pháp hướng thượng đến rồi thấy rõ lìa si mê xả bỏ vào vòng trần chí nhân ngộ tánh chân nhân na từ mình chứng nghiệm pháp thân diệu thường. Supatipanno bhagavato sāvakasangho ucupatipanno bhagavato sāvakasangho nyāyapatipanno bhagavato sāvakasangho Sāmi-cipatipanno bhagavato sāvakasangho yadidam-cattari-muni-sa-yugāni-yattha-purisa-pungalā esa-bhagavato sāvakasangho āhu-nai-yo-pāhu-nai-yo-dāti-nai-yo-ai-chani-karani-yo Anuttaraṃ puññākhetaṃ lokassāmi. Bậc diệu hành chánh văn đệ tử, bậc chánh chân pháp nữ tăng già, bậc vô phàm cõi ta bà, thân tâm trường hành lìa xa luân hồi. Thánh đạo quả bốn đôi tam chúng, đệ tử Phật ưng cung cung tôn nghiêm, cung nghinh kinh lễ một niệm, thánh đức đứng cao cả bước điền dày sâu. Văn đa mi kê ti yam sa bam sa pa ta ha ne su ba ti ti ta sa ri di ka tu ma ha mo chi vua ka ru ru ba sa ta lang sa da Văn đa mi kê ti yam sa bam sa pa ta ha ne su ba ti ti ta sa ri di ka tu ma ha mo chi vua ka ru ru ba sa ta lang sa da Con xin cung kính nhất tâm ma đình lễ xa lợi kim thân Phật Đà Bồ Đề bảo tháp gần xa đời đời hương liệu trầm hoa cung dường Con xin cung kính nhất tâm ma đình lễ xa lợi kim thân Phật Đà Bồ Đề bảo tháp gần xa đời đời hương liệu trầm hoa cung dường Con xin cung kính nhất tâm ma đình lễ xa lợi kim thân Phật Đà Bồ Đề bảo tháp
dần dần xa, đời đời hương liệu trầm hoa cung dường. Sam muôn thế ác vi sanh cha đoa ta sanh cha cha ha sa te pai pai cha cha ta sa ha sa ni na ma ni si ta sa ha hang ke sang tham mai cha sang hai cha da re na na ma ni hang na ma ka ra nu pa ha ve na na han toa sa pe u pa da ve a ne ka an ta ra ya bi bi na san tu a se sa do Sam muôn thế bay cha bay nha sanh cha cha tu vi sa ti sa ha sa te da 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 ha sa ni na ma mi si da sa a hang te sam tham mai cha sang khai cha da re na na ma mi hang na ma ca ra nu ba ha ve na na han toa sa ve u ba ta ve a ne ka an ta ra ya bi bi na sa tu a se sa to Sam muôn thế na muôn ta ra sa đê a ta cha ta vi sa sa ha sa kê vi sa ti sa ta sa ha sa ni na ma mi si ta sa a hang te sang tham mai cha sang kai cha a da re na na ma mi hang na ma ka ra nu ba ha ve na han han toa sa pe u ba ta ve a ne ka an ta ra ya bi bi na sa tu a se sa to con đem mến lòng thành kính làm lễ 28 vị chánh viên chi 12 ngàn vị chánh viên chi và 500 ngàn vị chánh viên chi con đem mến lòng thành kính làm lễ pháp bảo và tăng bảo của các vị chánh viên chi ấy do sự lễ bái cúng dường xin nhờ hoài lực các bậc chánh viên chi mà những điều rủi ro và sự tai hại thấy đều diệt tận con đem hết lòng thành kính làm lễ 55 vị chánh viên chi 24 ngàn vị chánh viên chi và 1 triệu vị chánh viên chi con đem hết lòng thành kính làm lễ pháp bảo và tăng bảo của các vị chánh viên chi ấy do sự lễ bái cúng dường xin nhờ oai lực các bậc chánh viên chi mà những điều rủi ro và sự tai hại thấy đều diệt tận con đem hết lòng thành kính làm lễ 100 chữ vì chánh viên chi 48 ngàn vị chánh viên chi con đem hết lòng thành kính làm lễ pháp bảo và tăng bảo của các vị chánh viên chi ấy do sự lễ bái cúng dường xin nhờ oai lực của bậc chánh viên chi mà những điều rủi ro và tai hại hay đều diệt tận trường tam bảo uy linh tội đèn trầm hương tâm niệm chỉ thành nguyện cầu pháp giới chúng sinh nhất là cha mẹ muốn là phần phước duyên mãi tân hóa trên đường thiện nghiệp mãi vun bồi hạnh phúc như chân liên hoa nở thắm biển trần khổ đau vắng lặng tham sân đoạn cúi đầu đỉnh nhà lễ đấng từ tôn bậc chánh viên chi kính cung dường con nguyện thân tâm thường thánh tịnh
làm lành lành giữ lời quần sinh. Cúi đầu đỉnh lễ đấng từ tôn, bậc tránh biến tri kính cung dường. Con nguyện thân tâm thường thanh tịnh, làm lành lành giữ lời quần sinh. Cúi đầu đỉnh lễ đấng từ tôn, bậc tránh biến tri kính cung dường. Con nguyện thân tâm thường thanh tịnh, làm lành lành giữ lời quần sinh. Ba tòa thanh tịnh Bồ Đề, mười phương thiên chúng hội về kinh. Pháp màu diệt tận vô minh, pháp màu độ sinh linh vạn loài. Từ dục giới vân đài sáu cõi đến thiên cung sanh giới hữu hình, chư thiên đã tạo nhân lành do theo phước quả thiện sinh đến giờ. Các ngài ngự bên bờ đầu đồng ruộng hoặc ngư không châu quần thị phường, non xanh rừng rậm đất đất bằng, hoặc nơi quan cảnh xóm làng gần xa. Xin đồng trình giả xóa chư chúng càng thán bà long long chủng nơi nơi đầm ao thành quanh lâu đời, hoặc là sông nước biển khơi trùng. Pháp vi diệu nghị thân nam mộ, đạo thầm kiên khổ khó vào. Ngày tàn tháng lụn qua mau hoa tâm si trần cảnh đuổi đầu tử sinh. Đây là giờ truyền kinh vô thượng, đây là giờ đọc tụng pháp âm. Lời vàng đi cao thâm, xin chư hiền giả lắng tâm thọ trì. Đây là giờ truyền kinh vô thượng, đây là giờ đọc tụng pháp âm. Lời vàng đi cao thâm, xin chư hiền giả lắng tâm thọ trì. Đây là giờ truyền kinh vô thượng, đây là giờ đọc tụng pháp âm. Lời vàng đi cao thâm, xin chư hiền giả lắng tâm thọ trì. Cội Bồ Đề trang nghiêm thiền tịnh nhà thắng chiến ma và chướng trùng. Con xin lạy đấng đại hùng rọi vô biên trí tận cùng thế gian. Từ quá khứ vô vàn Phật phần hiện, ở tương lai vô lượng Phật phần thành. Hiện tiền chư Phật phần độ sinh, con xin kinh lễ tâm tâm minh nguyện cầu. Hậu danh Phật phần nhiệm màu ứng cung, tranh biến trí minh hành đủ đầy. Ơn đức thiện thể cao dày, bậc thế gian dài chỉ bảy chân tâm. Vô thường sĩ đoạn bầm anh phương, bầm trọn lành hiểu ngữ trượng phu. Trời người quý phục đạo sư, Phật thế tôn hiền chân như độ đời. Chẳng có nơi nhờ cao trọng, bằng Phật đà vô thượng trí tôn. Chúng con quy ngưỡng một lòng, y lời chân thật cầu mong an lành. Gieo năm năm vong vi trần đỉnh lễ,
Những lỗi lầm vô ý gây nên, cúi xin hoài Phật vô biên, cho con xa hối tiền khiến từ dày. Bác thánh đạo có đường tranh ra, đưa chúng sinh vượt thoát bờ mê. Con nay một điểm quay về, quy pháp bảo hộ để tự tâm. Từ quá khứ vô vàn diệu pháp, ở đương lai vô lượng pháp màu, hiện tiền chư Phật thâm sâu, thuyền từ phương tiện bằng cầu độ sinh. Pháp bất diệt cha lành khéo dạy, lìa dạy ngôn ý luận nghĩ bàn. Vượt thời gian, vượt không gian, chiết thực hiện tại hóa nhiên tỏ tường. Pháp hướng thường đến rồi thấy rõ, lìa sĩ mê xả bỏ vòng trần. Trí nhân ngộ tay chân nhân, tự mình chứng nghiệm pháp thân diệu thường. Chẳng có nơi nhờ cao chẳng, bằng đạo và vô thượng trí tôn. Chúng con quy hướng một lòng, y lời chắc chắn thật cầu mong an này. Gieo năm vòng vi trần đỉnh lễ, nhưng lỗi lầm vô ý khởi sinh. Cúi xin pháp hào pháp hành, cho con sám hối tâm thành từ đây. Tăng là bậc từ hòa nghiêm tinh nha, dưng trần lao đạo hòa nghiêm thành. Lục căn vắng lặng vô sinh, ứng cung cao thượng nhân nhân này thế gian. Từ quá khứ vô vàn tăng chung, ở đương lai vô lượng thanh hiền. Ơn sâu tăng bảo hiện, con xin kinh lễ theo duyên yên yên bà. Bậc diệu hành trinh văn đệ tử, bậc tranh chân pháp nữ tăng già. Bậc mô phàm cõi ca bà, thân tâm trực hành lìa xa luân hồi. Thanh đạo hóa bốn đôi tam chung, đệ tử Phật ưng cung tôn nghiêm. Cũng kinh lễ một niềm ân đức đứng cao cả, quốc kiên dày sâu. Chẳng có nơi nương nhờ cao trọng, bằng tăng giả vô thượng trí tôn. Chúng con quy hướng một lòng, y lời chân thật cầu mong an này. Gieo năm vòng vi trần đỉnh lễ, nhưng lỗi lầm ngã mạn kiêu căng. Cúi xin chư thánh phàm tăng, cho con sám hối ăn từ dày. Con xin cung kính nhân tâm, mà đỉnh lễ xá lợi kim thân Phật Đà. Bồ đề bảo tháp gần xa, đời đời hương liệu trầm hoa cung dường. Con xin cung kính nhân tâm, mà đỉnh lễ xá lợi kim thân Phật Đà. Bồ đề bảo tháp gần xa, đời đời hương liệu trầm hoa cung dường. Con xin cung kính nhân tâm, mà đỉnh lễ xá lợi kim thân Phật Đà. Bồ đề bảo tháp gần xa, đời đời hương liệu trầm hoa cung dường. Kể xưng tán đại lễ rằm tháng giêng. Rằm tháng giêng trăng tròn âm lịch nhá, tên nguyên tiêu sự tinh còn ghi. Hào quang nhuộm anh từ bi, thánh tăng đại hội vô nghỉ nhân duyên. Ngày đại lễ thành tiên cụ túc, ngàn hai trăm năm chục tự khiêu. Các ngài thoát khỏi bồng lưu, vô thượng an ổn phiền yêu chẳng còn. Đã hoàng hóa ra giặt mòn trung ân, hẹn chẳng hẹn nhau cảm ứng nhân tề.
chúng lâm tịnh xá quay về đỉnh lễ chân Phật đề huệ bốn bên. Phật mỉm nụ hoa sen bất tuyệt, vì đại thiên thiên giới Phật phép tu nhập thành siêu phàm, biện giải thoát cho hàng xuân gia. Đời vị lai ta bà ác trường, thanh luật này mãi truyền lưu. Chúng sinh giải tội khổ sầu, trời người mô phàm ngõ hầu an khương. Tài thanh điện ma hương cầu Phật, nguyện xin Ngài hứa nhập niết bàn. 45 năm chôn đạo tràng, thế tôn hóa độ và nhân thiên. Bậc xuất gia đa phần vô lậu, hàng tại gia nhiều thâu tuệ chi. Tử sinh lão bệnh vô kỳ, xả thân tư đại an phi vinh hằng. Ba tháng sau tài dừng song long thọ, đức Như Lai nhập độ niết bàn. Cỗ xe già cỗi giá tan, 80 tuổi thọ duyên trần cáo chung. Pháp bất tử hiện cùng bất diệt, đức an côn siết thở than. Nếu Ngài chưa thỉnh ba lần, Phật vẫn còn trụ thế pháp luân diệu hoàn. Rằm tháng riêng sự mà mỗi diệp, trầm hương hoa thanh khiết cung dường. Từ đây thanh hành nói vương giới điều, cùng huệ hàng thường tân tu. Mau giải thoát ngục tù điên đảo, thang sân si phiền não tiền khiến. Ngưỡng cầu Phật thanh vô biên, hộ trì đệ tử phúc duyên trọn này. Kệ sinh tàn đại lễ vê sắc lễ tam hợp. Đệ tử chúng con mừng ngày khánh đàn, mừng biết bàn thành đạo anh tử minh. Khắp năm châu ghi bút nguyện hương trầm, chọn bốn chúng vui niềm tịnh là. Kinh lạy Phật đà ra diệu sáng, đàn ma ra luận chữ kinh. Tăng già ra vì đạo quên mình, bởi độ luật lùng tình cứu đồ. Chúng con lỡ phước lành chưa đủ, chỉ khôn toàn nên mãi trầm luân. Vòng sinh từ sau nẻo xoay vần, bốn đường giữ vào ra thông khổ. Nhớ Phật xưa nguyện thành mười độ, đâu xuất đà giáng hạ trần gian. Cá tỷ la nhạc trồi cung vàng, chúng ân độ mấy người năm sắc. Vì chúng sinh nương tâm ngã vật, nguyện cao dày thích chúng thọ sinh. Đức Ma Gia mộng ưng điểm lành, thấy voi trắng sáu ngà đẹp đẽ. Dạng núi ngọc bảy màu diễm lệ, tòa hương trời ngào ngạt thinh không. Hóa vô vạn hóa xuất trần, ưu đàm hiện ngàn năm thăm mại. Ba hai tinh tinh quang minh tuyệt đại, 80 vẻ người anh tinh vân vân. Tướng trang nghiêm cao cả bội phần, tướng kết tụ tạm muôn phước huệ. Từ thái bào không dây nguyên huế, bảy bước đi nở bảy sen vàng. Từ dung y cốt cánh phi phàm, chỉ đường hạ cáo tuyên trời đất. Chỗ nương tựa nơi ta là thần giác ngộ này vô thượng thánh linh. Thương chúng sinh lần ngủ mê tình, mãi xuôi ngược khổ cầu giá vọng. Hai chín tuổi cũng vàng quyết na tránh bỏ thế, tìm lối xuất ra. Sau năm tu khổ hành chôn rừng già, dưới đại thọ bồ đề thiên tọa. Bên đi liên đêm kia chứng hòa, đắc tam minh thấu suốt đạo màu.
hàng thiên ma lớp lớp quy trầu khắp ba cõi địa cầu sung sung đồng rừng lộc lộc giá pháp luân luân truyền bay độ năm năm thầy chích chích tự đầu tiên bốn năm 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 hoàng hóa bảy miền cứu triệu sinh linh đồ tham đào vô biên từ nay chiếu dạng khắp năm trời người nô nước nước ngất ngất hoan suối tuổi vi tránh vị cháy tràn cam lộ giúp đời đại hạ tám mươi tuổi nguyên trần trần viên yên hàng rừng rừng xa phật phật nhập nhập điên điên như bà lòng cha lành khuyên dạy chữ chữ tăng hữu vi pha vô thường biến diệt khá kinh cần đến nơi giải quan từ muôn sau kinh luận luận là thầy lời ngọc vàng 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 thua còn ở đây ba tàng báu xuôi nguồn nguyên nguyên thủy thủy lạy lai quốc người tranh tuệ vượt vượt không không thời chiếu tỏ trần trần gian đệ tử hôm nay dưới bóng sen vàng dâng lễ phật phật nhân nhân ngày tam hợp mừng mừng khánh đà niên niết bàn thành thành đà đáo hương đăng đăng hoa bên bên ra tìm về bỏ ái hà sinh tử bên bên mê nguyện xả đoạn trăm trăm điều cho nhà buộc duyên nhân phật phật đạo chân chân người khó được ấm na xa nguyện lòng lòng thức thức tình kiên nhà trì găng trong lầy ngũ giới tam quy trăm trăm bố thí tham thiền niệm niệm phật phật sâu thập thầm thiền hành hành ba la mật theo con người kinh luận luận trí tôn thanh hiền tăng tam thế soi đường chung đệ tử viên viên thành quả đạo lạy phật phật tổ đức đức dày cao cả giải tình tử vi gia hộ chúng chúng con phước huệ tu tín trí châu toàn trước trước bình bình cảnh tâm tâm không nay chuyển nam mô phật phật pháp tăng chứng nguyện nam mô phật phật pháp tăng chứng nguyện nam mô phật phật pháp tăng chứng nguyện việc trần trần thế khuyên ai phải ngấm ma danh mà chi lợi làm lắm mà chi bà không danh bọt nước ra gì mùi phú quý và gần mây ta sang cho mấy cũng rồi một kiếp giàu để đâu cũng hưởng một đời lẽ tử sinh đeo đuổi kiếm người thân thân tứ đại lấy đâu làm chắc kìa sinh tử thấy liền liền trước mặt mắn chôn mộ phần làm kẻ anh xuân tâm thân thân này muốn chỉ giả thân thân nay còn đó mai chưa chắc chắn được phần nỗi bệnh nỗi già tuôn phượng ấm nga sống trên đời sống đường bao lâu mới tóc xanh thì kể đã bạc đầu rồi lại đến ngõ một năm ôi hơi thở kỷ nhân nhân duyên mượn tặng một sớm vô thường trả lại thôi muôn việc đều hướng mấy tất hơi hơi vừa dứt dứt thì việc đời cũng dứt dứt nào sự nghiệp nhân thân tài vân vân nhắm mắt rồi lại nắm tay không sinh già không hề tử già không đất nước lửa có đâu tồn tại rồi tử sinh luôn hồi mãi nổi trôi theo bể cổ chậm luôn ngâm ngán thay định luận luận vô thường quyền nhân thế tìm đường giải thoát nêu trí nguyện thánh cao mong đàn cầu nương theo giáo pháp phật phật đà dốc một lòng tự giác tha hành bát tranh hướng về đạo hòa
kiếp thức tình mê đồ buông xả, ôi đắng cay nguyên hoa hồng trần. Ly não phiền phật phần cảnh cao đăng, thành chính quả vô sinh bất diệt. Cầu chữ phật phần từ bi tiếp độ, cầu chữ phật phần từ bi tiếp độ, cầu chữ phật phần từ bi tiếp độ. Phật phật lực lực thắng hạnh. Tích xưa dưới cội bồ đề, đức đức phật phật cảm thắng vốn bề ma quân. Ma vương hung dữ bội phần, ngàn tay giới hiền thần diễu oai. Cưỡi trên khá thần voi, quân binh lớp lớp trong ngoài bao vây. Hét như sấm động tầng mây, bồ đoàn quyết chiến tỏ bày hơn thua. Dùng pháp bố trí bờ kia, thế tôn nhấp độ ác tà ma vương. Uy đức Phật tổ vô lượng, cầu cho hạnh phúc an khương mọi nhà. A la ma ca già xoa, hung tàn bạo ngược hơn là ma vương. Tự phụ ngang ngạnh phi thường, khoe tài khoe lực kiên cường trọn đêm. Thế tôn nhẫn nhục như nhiên, giả xóa quy phục nhu hiền từ đây. Uy đức Phật Phật tổ cao dày, cầu cho hạnh phúc chỗ đầy mười phương. Na lý thượng vương, bị người phục rượu phát khủng hóa điên. Khủng khiếp lửa cháy sấm rền, luân xa bảo khí dần thẳng sông. Từ bi giải khắp hư không, thế tôn chế ngự cuồng ngông voi này. Uy đức Phật Phật tổ tròn đầy, cầu cho hạnh phúc hiền bày thế gian. Hắn cu ly tinh nhuệ ngang tàng, chém người lấy ngó tay làm tràn hoa. Kẻ hung bạo tựa ác ma, cầm hương giết Phật rượt bá do tuần. Thế tôn khai triển phép thần, để tên hiếu sát thiện tâm quay về. Uy đức vô thượng bồ đề, cầu cho hạnh phúc đề huệ hằng xa. Còn nàng mỹ nữ trinh cha, cây tròn độ bụng giá là mang thai. Vu oan miệng tiếng Như Lai, ngài dùng cháy định yếp loài quỷ minh mưu. Uy đức Phật tổ cao siêu, cầu cho hạnh phúc trăm điều thăng hoa. Kẻ ngoại đạo sách trá ca, chối bỏ sự thật bá hoa lắm điều. Ngã màn tự phụ cây kiêu, dựng cao cột phường trá điêu lòe đời. Mù loà chẳng thấy mặt trời, Phật dùng trí tuệ độ người cuồng si. Uy đức Phật tổ vô nghi, cầu cho hạnh phúc bảo trì gần xa. Rồng nanh đô bán anh đa, có đại thần lực có tà kiến sai. Mục liên tôn giả xa hoai, nghe lời đức Phật thử tài long vương. Thần thông biến hóa khôn lường, thâu phục dòng dựng về hướng pháp ma này. Uy đức Phật tổ cao minh, cầu cho hạnh phúc phát sinh đến người. Lại thêm sắc giới cõi trời, phạm thiên ba ca sáng ngời hào quang. Thần thông đại lực phi phàm, tự cho cao thượng hơn hàng thánh tăng. Phần tình đức hạnh ai bằng, chấp ngã chấp kiến tưởng rằng tranh chi. Do nhờ giác tuệ diệu kỳ, thế tôn bi mẫn độ vì phạm thiên. Uy đức Phật và tổ vô biên, cầu cho hạnh phúc khắp biển nhân gian. Những người hiền trí thiện căn, ngày đêm trì niệm tinh cần kệ ngôn.
tám Phật lực diệu pháp môn, tán dương quý đức thế tôn đời đời. Nhân này tránh khỏi nạn tai, phúc duyên tăng trưởng lâu dài về sau. Tấn tu hỏa báo nhiệm màu, viên thành tránh quả ngõ hầu vô sinh. Kệ tiêu trừ sợ hãi, do nhờ Phật báo uy linh, uy đức đức pháp bảo quang minh đời đời. Uy đức đức tăng bảo rạng ngời, những điều bất hạnh kịp thời tránh xa. Gian nguy bất hảo ác tà, điểm triệu mộng mị xấu xa chẳng còn. Tiếng gào điều thú bi thương, những điều bất mãn bất tường tiêu tan. Khổ đau sợ hãi hung tàn, ưu sầu phiền muộn hoàn toàn lắng yên. Cầu xin hộ pháp chư thiên chở che nâng đỡ mọi miền chúng sinh, ngưỡng mong thiện sự tác thành, các ngài hoan hỷ phước lành chúng tôi. Từ tâm bác ái vun bồi, giàu lòng tin tri chở người ngàn tháng. Giới điều nét hạnh nghiêm trang, tinh cần tu niệm vẹt màn vô minh. Chư thiên hộ pháp hiền linh, các ngài đi đến vì tình hân hoan. Uy đức thanh trung thanh văn, uy đức độc đồng giác công năng diệu kỳ. Uy đức của đấng toàn tri, con nguyện thủ hộ báo trì từ đây. Kệ sám hối phụ mẫu, đọc tụng trong lễ Vu Lan và lễ báo hiếu cha mẹ. Kính thưa cha mẹ thường tri, nghĩ ra mới biết nỗi vì ơn trên. Từ khi hình thể có nên, mẹ cha bảo dưỡng kề bên không rời. Nàng lề cực nhọc lắm ôi, công cha yêu mẹ kề ôi sao cùng. Con xin đỉnh lễ cung, nghiêng mình phụ mong dung tội dày. Si mê tối chẳng hay, mẹ cha sầu khổ tháng ngày héo con. Hiếu tâm, hiếu hạnh khôn tròn, ấu thơ đã lỗi lớn khôn cũng lần. Mẹ cha ơn trọng tình thâm, nắng mưa dầu dãi gian truân nhọc nhằn. Hy sinh hạnh phúc bản thân, chỉ mong con trẻ thành nhân thành hiền. Mẹ cha là Phật đại tiền, là thầy trước nhất phạm thiên trong nhà. Nuôi con tóc bạc màu hoa, quý con hơn cả lòng ngà riêng tư. Tình thương xuôi chảy một miền, những con nào biết giữ niềm kính yêu. Đôi khi phạm thượng lắm điều, nuôi cha dưỡng mẹ ít nhiều kể công. Mẹ cha lượng cả bao dung, cho con sám hối trọn lòng ăn năn. Tội con bất hiếu muôn ngàn, mẹ cha duỗi cánh tay vàng xá cho. Tình thương giọt nước cam lồ, giúp con thoát khỏi hóa đồ lầm mê. Từ nay con trẻ quay về, sống đời hiếu tử vẹn bề nhân luân. Mẹ cha sáng suốt tinh cần, đạo vàng quý hương chuyên cần tân tu. Một ngày cầu đông đại từ mẹ cha trường thọ, công phu trọn lành. Hai ngày cầu đông sinh thành, sống theo chính pháp quang minh một niềm. Ba ngày chúng con xin nguyện, chọn đời sống đạo, gieo duyên thiết bản.
kệ niệm ân và báo hiếu hiền mẫu. Đọc tụng trong lễ U Lan và lễ báo hiếu mẹ. Kính lạy mẹ nguồn ân cao cả, dẫu muôn thân vạn múa khôn đèn. Từ ấu thơ lầm lỗi gây nên, nay khôn lớn chưa tròn hiếu tự. Ơn nghĩa nặng thịt xương nguyên nhũ, công sâu dày chín tháng cứu mang. Dưỡng bào nhi ăn uống kiêng khem, lúc đi đứng trái trời trở thiết. Nỗi chống khổ làm sao kể xiết, từ chống chèo vượt cạn qua sông. Chào lệ vui tiếng khóc bên lòng, yêu con trẻ như nâng trứng mỏng. Kính lạy mẹ nguồn ấn vô tận, suối cam lồ tắm mát đời con. Ráo con lăn bên ướt mẹ nằm, báo giờ quê nhọc nhằn mẹ chịu. Nuốt mặn đắng chua cay tủi hận ôi suốt đời, hiền mẫu lo mới cảm đau gió máy xe mình. Mẹ hớt hải đảo trời khấn Phật, tình thương mẹ thấm dòng sữa mật, nuôi đời con đến đúng thành người. Lúc khó khăn khô nhạt cầm hơi, miếng ngon ngọt dành phần con trẻ. Năm cánh đêm thức chừng con ngủ, sau các ngày tần tảo ngược xuôi. Đủ áo cơm nở mặt với đời, cho ăn học đua đòi sĩ thiện. Kính lạy mẹ ơn thiêng hiền thiện, suối tử vi vô lượng nhân gian. Nhiều khi con ngủ nghịch hoang tàn, lắm lúc lại hỗn hào tai ngược. Mẹ quay mặt sao bào cắt ruột, đẩy con đau lòng mẹ ôi huyết nhục thân ân giáo dưỡng sâu màu, đèn sách xa lòng con chưa đủ. Nay nhờ Phật tâm minh trí giản, đuốc thiện lương Phật đạo soi đường. Mẹ là liên trì tỏa át nguồn hương, là thanh nhạc chim trời đau lợn, là bày phúc lành cao vời, niềm trong lành thường là thường vui. Mẹ tình thương muôn thủa về xuôi, là biển rộng sâu dài núi cạn. Phụng dưỡng mẹ áo cơm đầy đủ, phải cũng hết dạ sớm hôm. Khi ốm đau cơm cháo bên giường, ló xuôi hưởng thuốc thầy tận tụy. Giữ mắt mẹ cháu con hòa khí, tạo niềm vui thuần thảo gia hương. Giúp mẹ đức tin bố thí cúng dường, khuyên giữ giới tham thiền niệm Phật. Kinh lạy mẹ vị thầy trước nhân là tiên nhân từ ái ở trong nhà. Con niêm cung phụng thiên tha, sám hối mẹ ăn năn sợ hãi. Nếu mẹ đã vội vàng quất núi, biết làm sao hiếu hạnh chúng toàn. Nói cách xưa đức mục kiền liên, gương đài hiếu vầng trắng bất diệt. Ngài thấy mẹ khổ đồ dễ đến xiên, lòng chỉ thành kính thỉnh thập phương tăng. Lễ vật hương hoa, cơm bánh cúng dường, tấm thanh tịnh các ngài chú nguyện. Uy lực tăng vô biên thanh điện, mẹ hóa sinh dùng giới chữ thiên. Đến muôn sau kinh sử còn truyền, cách báo hiếu báo đền cúc dục.
lại tưởng nhớ mẹ ngài xá lợi Phật gần trọn đời chẳng thích xa môn. Vì cô ta ma bà phải bìa con nên thành kiên ăn sâu phế phủ. Quán thấy mẹ căn duyên sẵn đủ, căn nhà xưa chọn chỗ niết bàn. Suốt ba cái sáng rực hào quang, tiên yên sáu cõi tới lui hầu hạ. Đàn phạm thiên vị thần cao cá cũng hiện bên giường, cũng kinh chấp chấp tay. Oai con bà sợ hãi lắm thay, huống đức Phật tôn sư vô thượng. Nhờ hướng phục tâm bà thanh tịnh, ngày sát ra chứng quả tự lưu. Cảm kích biết bao thánh vị sâu đầu, cách báo hiếu của hai ngài Như Lai trưởng từ. Đã trọn vẹn đủ lao chi chữ, lạy trời người thầy thầy thâm nhuận ân. Để từ hôm nay hội đủ duyên phần, hiếu và đạo nguyện thành viên yên mãn. Vâng tuệ nhận tam thiên sán lạc, vẹn vô minh muôn an bao đời. Cầu cho sinh loài muôn nơi, thọ trì thắng hạnh rạng ngời. Kệ Phật sự đọc tụng trong ngày đại lễ tam hợp giảm tháng tư. Kính lạy Phật toàn chi diệu giác, đấng trưởng phu dài hoạt trong đời. Đoàn căn sinh tử luân hồi, bậc thầy vô thượng trời người nhờ nương. Kính lạy pháp dược vương tôn báo, bệnh trầm kha phiền não chúng sinh. Lương phương diệt tận vô minh, ba quả tạng báu uy linh hằng thường. Kính lạy tăng người đương trí cả, bậc trưởng thừa giáo hóa nhân quần. Một lòng xả phú cầu bần, xả thân cầu đạo giới tâm trọn lành. Ưu đàm hoa thiện sinh một ôn thúa, vạn năm năm sau còn tỏa linh hương. Công đức biết tụ kim cương, trải vô lượng kiếp tìm đường cứu sinh. Ba la mật nở tình Bồ Tát, quyết đạt thành diệu giác biến tri. Niệm hương thủ thắng trí bi, cam lộ thanh thủy cứu uy cõi đời. Kiếp nam chót cung trời đâu xuân, dõi nhãn không nhìn khắp thế gian. Thấy chung Ấn Độ huy hoàng, ca tỷ la vệ phúc vàng duyên bay. Hoa màn đà tung bay que sắc, chi tần già dịu dặn ca thay. Ngài từ chiên giới giáng sinh, vào lòng Phật mẫu viên thành nguyện xưa. Đức Ma Gia vốn vừa hiếm muộn, lại ngày đêm mong muôn quý. Miếu cao đền thấp thắp quản gì, dốc lòng cầu nguyện làm khí mỏi mòn. Chợt hôm kia cung son hiền mộng, khắp hòa môn hương lồng ngàn ngào. Mây lầy năm sắc xôn xao, đài linh bạch tượng bước vào thành thai. Điện cứu trùng dẹp hai thâm khoa, quan thâm thiên đoán màu được vời. Hoàng nam rồi sẽ ra đời, anh côi cú lệ con trời giáng đương. Biết điểm này vạn vương hoan hỷ, Đức Ma Gia trăm vị kiêng khem. Giới điều nét hay du hiền, đêm ngày thánh tịnh đợi duyên mãn bồn. Vườn tỷ lý tâm hồn thư thơi, rào hót mây tay với đàm hoa. Kinh trời đất hiện ra ngôi sao, tỷ sĩ đàn ta giáng phàm.
tứ thiên vương quan tâm hầu hạ, địa lão vương phun nhà sương. Chư thiên hoa sắc cũng dường, ba cõi rung động thanh dương trói lòa. Bảy bước đi liên tòa, kết tụ chỉ đất trời thượng hạ tuyên ngôn. Như Lai vô thượng chí tôn, kiếp này kiếp chót vĩnh tường vô sinh. A Tư Đà non say tu ấn ma bông bông thấy lòng sao điềm lạ thường. Trong mây phảng phất tiên hương, hoan ca trong gió nhà vương bộ đoàn. Chuyện lạc lùng xả thiên đứng dậy, phóng nhãn thông thấy việc vĩ phàm. Gậy ché áo cỏ băng băng ngàn, xin gặp thanh âu lòng nhan lạy mừng. Trước quý thể nghiêng lưng bái phục, chợt hoàng nhi bỏt lên đầu. Đại tiên biết truyền cơ màu, khóc cười ba tiếng hầu tấu sự tình. Khóc là khóc thương mình, bạc phần chẳng được nghe sao huân của ngài. Trẻ mai sau Phật Như Lai, tôn sư vô thượng bốn loài ám ân. Cười là người duyên phần sinh chung, triệu năm kia nào chẳng có ai. Muôn loài thoát khổ được vui, tao ngộ tránh pháp, trời người hân hoan. Đức Ma Gia viên toàn phước mau, bảy ngày sau đầu xuất hóa xanh. Giờ đây tu tiệm đầu cành, chẳng cần diệu dược viên thành thắng hoa. Đoán như thần hóa ra cả thế, tình phạt vương lo nghĩ quên ăn. Trẻ không kế tục ngay và xuất ra thành Phật. Vinh quang được gì? Tuổi vừa lớn dũng nghi sáng chói, mọi vinh hoa quý bày ra. Nằm ngồi lâu ngọc sàng à, đến đi nhung ngâm kiểu xa sáng dành. Vườn quyền sắc lành tú màu cung ngôn tinh đầu hoa minh. Cung na thế nữ diễm tình, vũ ca dịu dàng cung nghinh tứ bề. Lầu tranh nóng huyết lên nở rộ, đình tranh lương trăng gió giạt già. Sơn hào hải vị ngạt nào, lầu son gác kia thiên lao giữ gìn. 16 tuổi kén tìm mỹ nữ, nàng da du hàm tiếu vừa hương. Mi xanh phơi phới cung đường, còn răng tơ đỏ mà hương cánh thần. Từ nét hay tính tâm vô lượng, đến tài hoa thiên hương khôn nghị. Nói năng văn vẻ khiêm nghi, học hành tự cánh khác gì phượng long. Vui cung cấm thong dong ngày tháng, tuổi thanh xuân trong sáng hồn nhiên. Bốn mùa nhạc trời yên thiên, ngày đêm hoan lạc vô phiền vô ưu. Bình minh nọ chợt tâu vương phú gia hoàng hôn, ngự giá dạo chơi. Vua cha lòng dấu ý lời, lệnh cho già bệnh kịp thời tránh xa. Chốn đô thành trầm hoa bái vòng, khắp đế kinh lồng nhạc trời. Nam thay nữ tú vui cười, cửa nhà hoang đã người là hoang. Lòng thái tử rộn ràng sung sướng, cảnh thanh bình vĩ tường thiên cung. Mỉm cười xa long long, hạnh phúc độ giảm mong thế này. Chợt vũ già răng lấy tóc bạc, chân run run ngơ ngác bên đường. Lưng còng má hóp trơ sương, thân hình tiều tụy mà thương não lòng.
Hôm sau nữa cửa đâu đâu bỏ lại, ghé cửa nam gặp phải bệnh nhân. Phong cùi lở lét trung tâm, tanh hôi rủi nhặng trên thân bám đầy. Lòng ngáo ngáng cửa tây xa xa, gặp tử chi xác giá thịt tan. Bỏ rồi nhung nhúc mũ vàng, ác cầm căn xe kêu vang thảm sầu. Thấy cảnh khổ nghiêng đầu ngàn lệ, ngâm nhân hoàn chịu lẻ tử sinh. Ốm đau già chết bên mình, chẳng ai thoát khỏi cổ hình thương nhiên. Bước hồi cung nặng triền hách phược, đời thế hạnh phúc phúc già thôi. Bánh xe tử quay hoài, mù tăm vô định cõi người nào an. Ra cửa bắc lòng đang chán nàn, gặp xa môn thanh thản hoắt trần. Trang nghiêm y bát đến gần, tươi vui nét mặt nhàn vân vân gót hài. Xe dừng lại chấp tay tham vân vân, hỏi căn nguyên ăn ăn bẩn bẩn khác thường. Lý do đồng bộ du phương, cơm bánh cơm bố thí bên đường là sao? Thầy khất khất sĩ khẽ chào khiêm tôn, nhìn bước tôn nhu thuận đáp rằng: xả ly giới hành bần bần tăng cơ mười phương gom tín tâm mọi nhà. Lẽ sống chết bệnh già chi phôi, xả chi bồi danh lợi thế gian. Xuất ra tìm ánh đạo hòa con đường bất tử biết biết bàn cô sinh. Như hết bệnh mắt lành được sáng, lòng đàn ta quang rạng như hương. Bấy lâu giấc mộng trường tu là giải thoát đế vương chẳng mà. 29 tuổi cung vàng bỏ lại rất rất thế liên ai bên lòng. Đêm cùng xa lạc ruồi sau võ câu kiền chắc chắc vượt dòng nổ. Cởi cẩm bào hương hoa sang cả, lìa gương thiêng đoạn xả tóc xuân. Tóc gương trói lại ân cần nhờ người tín bồng tâu trần phụ phương. Giữa rừng già huyết xương đằng ăn trái chua củ đằng qua ngày. Đôi khi đọt lá rễ cây xương sườn dính bụng, mặt mày xanh sao. Bỏ rừng thấp rừng cao huyết chi, vẫn chân sự ẩn sĩ đã nhiều. Con đường giác ngộ cao siêu, vẫn đang mù mịt cô liêu vạn ngàn. Rừng cổ hay sáu năm chết giờ, đã nhìn ăn nhìn thở xem sao. Lùng tai áo máu trào, hôm kia vất vất định khác nào thấy khổ. Được sống lại may nhờ bát sữa, lên non lên tín nữ dâng thần. Lắng nghe sinh lực hồi phần, cảm nghe minh vân vân tinh thần xiết bao. Đàn đế thích ngàn cao lay tinh, xe mây say tuyệt tuyệt đình vang ngân. Chợt đâu một phím tơ trầm, chợt đâu cao vun đinh tung tung giữa vời. Thiên chôn chủ ngỏ lời nhắc nhủ, đời tu hành giống tự đàn kia. Lên căng dây sẽ đứt lìa, quá các vô dụng chẳng vừa âm sai. Hai cực đoan kéo dài lầm lạc, chút si mê thiện pháp yêu vong. Đắm say lợi dưỡng giấc nồng, cực hình cổ hành thuyền không bên bờ. Ngâm đến đây đèn mờ thắp xa, nhìn trời cao hoang đáng là thường. Từ nay chung đạo là đường, định tâm thiền tuệ vầng giữa lòng. Bát khất thực xả sông trôi ngược, chỉ dòng xanh nguyện ước vô nghỉ. Dựa lưng tựa cội bồ đề,
quyết thành chính giác lời thề chẳng sao. Đêm hôm ấy vào tịch tịch mặc chú khinh a phí lạc nhất nhất tâm cắt liền tình dùng hôn trầm lặng yên yên sân sân hài phóng tâm chẳng còn. Năm pháp ái kiêu mòn canh ra ngài đoạn trừ chẳng một căng công. Đến khi đạt được ngũ thông thấy tâm muôn loài biết biết lòng trả vay. Đây là khổ và đây khổ đế, đây là nguyên nhân nhân ác quê khổ sinh. Cái này có cái kia thành, cái này tiêu diệt do may nào còn. Lý duyên khởi xoay tròn sau chướng, vòng tử sinh phiền trường buông ra. Viễn ái dục niết bàn con đường bát chánh vinh quang rạng ngời. Đắc lâu tận tận sao mai vừa mọc bập bập đại hùng tranh ra tôn nghiêm. Ma vương sợ hãi cuồng điên địa cầu thuyền động chữ thiên lại mừng. Pháp vi diệu dễ chừng khó thấy mắt chúng sinh bụi vây lâu ngày. Làm sao trực kiến được ngay đầy tâm ái trượt đầy tay thiết năng. Đức nghiêm tôn tần tần ngần do dự pháp vô sinh bất bất tử hiện tiền. Chúng sinh chẳng đủ phúc duyên như lai với pháp tịch tịch nhiên niết bàn. Đấng phàm thiên sát phá ti bàn từ thời ca diêm thế tôn. Kinh lo Phật Phật phát diệt vong, thời gian tay duỗi thần thông hiện kề. Bạch Thế Tôn trần mê thông khổ, đã chậm luân sinh từ quá lâu. Hướng mong ngài chuyển pháp màu, mắt người ít bụi được đường hầu thánh kinh. Như hoa sen đẹp sinh mùa hạ, đóa phân cao đóa lạ mặt hồ. Lá còn tần tần đáy bùn nhớ chúng sinh căn trí tỏ mờ khác nhau. Pháp vô thượng khổ cầu chi dễ, thương nhân nhân thiên khắc khắc thể nghiêm từ. Mong ngài ra vẫn du vì đời truyền pháp thiên liên thu hàng còn. Phật im lặng an lòng hứa hà, vầng hào quang ba ba nhã lùng lùng linh. Nhắm vườn đồng giá đang trình bắt đầu khai đạo xiển minh giáo hòa thừa. Tình cố hành của xưa còn đó kiều chân như tò mò ngạc nhiên. Năm thầy kính cần hầu bên nghe pháp vô tỷ nhân duyên thánh màu. Rồi từ đó câu ngày tháng Bốn năm chẳng quà nắng mưa. Vén tay mở cửa thượng thừa, điết bàn mỹ ngà thuyền đưa tận bờ. Sóng châu pháp người mơ chợt tình, quy pháp vương đại định ma quân. Chứ thiên nhân loại hân hoan, vì nguồn thanh thủy biển toát nhàn màu. Kẻ lắm bụi rửa lâu cũng sáng, tâm đầy bùn nước khoáng siêu nhiên. Bệnh trầm trầm kha quốc thắng duyên, chứng đắc đạo quả vô biên trời người. Thọ bát tuần biết thời đã đến, đức thế tôn khuyên giáo an. Từ nay đổ chủ bốn hàng tự do, tự học khỏi mà như lai. Xét tới trí đức tài có đủ, xét tín duyên kết tụ vừa căn. Từ sau ba tháng trăng tròn như lai, diệt độ thải thành ma la. Bữa cơm muối chúng ta cũng Phật, món thịt rừng nấm đồng chẳng hay. Từ tâm thọ một bát đầy, phần thừa chôn kín sợ lấy nhiễm trùng. Chân áp bệnh dịu phần đau đớn, chúc chúng ta phúc phúc lớn khó vì. Gầy tre ngài lại trông đi, dấu cho tà lì, dấu vì khát khô.
Cú-si-na tiểu đô sùng Phật, rừng xa nâng ác đàm hương, y vàng tín chủ dân hương an hầu mặc, lòng thương hồ nghi. Màu da Phật nát màu y mới, tòa quang sáng trói là đường. Thế Tôn từ ái nói rằng màu da biến sắc hai lần mà thôi. Một vào lúc Như Lai đại ngộ, hai là khi diệt độ mãn phần. Đêm nay thời khắc đã gần, Như Lai đại bác niết bàn vô sinh. Đức A khóc than bi lụy, bậc thượng nhân vô tỷ còn đâu. Vầng dương vụt tắt trên đầu, trời cao sụp đổ địa cầu truyền dung. Khẽ an ủi vô cùng bí mật, Đức Thế Tôn căn dặn ít lời. Tử sinh định luật cõi đời, trở nên buồn khổ rối bời nhân tâm. Trong tăng chúng ai cần khuyên giáo, có điểm nào lẽ đạo chưa thông. Pháp chi trở lại vào lòng, nên đem ra hỏi để lòng phá nghi. Đã đến lúc Như Lai diệt độ, mong các thầy sáng tỏ tuệ tu. Ba lần cất dòng đi từ chữ tăng im lặng, tưởng như tư thiền. Vào phút cuối ngài khuyên đệ tử phải hiểu chi đại sự tự sinh. Ngày đêm tu niệm tinh cần, con đường thoát khổ vạn phần trông. Kinh và luật là thầy mai hấu, pháp hành nào chưa thấu hỏi nhau. Giới tâm huynh đệ tương cầu, tân tu giải thoát pháp màu vô sinh. Song long thụ tàn say lay khẽ, bắc hướng đầu quật quật nhẹ nghiêng nghiêng vai. Phương nam tay trái duỗi dài, địa cầu hai cực như lai liên bàn. Lửa tam muội hào quang bốc cháy, xá lợi châu từ đấy vào lưng. Tháp tôn nghiêm hướng vòng cầu, pháp thân bất diệt ngàn sau dạng ngời. Đại trưởng phu một đời giáo hành, đức trưởng tôn hiền thánh hai vị. Vầng trăng viên mãn chí vi, xuất phà một thủa xử ý bối vàng. Chúng đệ tử bốn hàng hữu học, nén tâm hương tụng đọc lời ngài. Nguyện xin thoát khổ được vui, tròn duyên quả phúc vun bồi thiện nhân. Phật Di Lặc xuống trần mai hầu, trần trần lý xưa tinh đầu quang minh. Cầu cho muôn loài hữu tình, vô thượng an hồn vô sinh niết bàn. Kệ tích phạm thiên thỉnh Phật thuyết pháp, đọc tụng trong các ngày đại đệ 15 tháng riêng, 15 tháng tư âm lịch. Thủa Đức Phật viên thành chánh giác, ngâm đạo màu diệu pháp thâm sâu. Chúng sinh hay đam hồng trần, quá nhiều chấp kiến sai lầm khó thay. Pháp siêu phiền thấy ngay lập tức vượt thời gian, thiết thực thường hiện tiền. Cắn cơ cho dấu trí hiền, nghĩ bàn không thể phúc duyên chẳng cho. Đức Nghiêm Tôn lòng còn do dự, mắt chúng sinh bụi phủ lâu ngày. Làm sao trực chiến được đây, tế diệu pháp hiền bày như nhiên. Nghĩ chúng sinh năng triền ách phược, đeo nghiệp xưa ái trước đã quen. Gỡ cha chúng lại không tin, phỉ báng chánh pháp, tội tình càng sâu. Thôi đành thế cần cầu đa vọng, cố làm chỉ dòng châu truyền luân.
pháp thân hoàn tràng, pháp thân Như Lai với pháp như chân niết bàn. Đức Phạm Thiên xá hâm phá tí, ngự tầng cao sắc sắc giới thiên cung, thần thông đại lực vô cùng, hiện bên hầu phật nghi dung sáng loà. Nhiều ba vòng liên tòa tôn quý, đại Phạm Thiên khấu lễ thần, ôm chân thượng sĩ xuất trần, lòng thành tác bạch ba lần cầu xin. Hình thế tôn muôn nghìn ân đức đứng, pháp vô biên mang tung tung khai hoa, vinh quang giữa cõi ta và bà, tăng kỳ hiếp khó mà đủ duyên. Ngài đi mân mân ngự thuyền tế độ, thương chúng sinh biển khổ chậm luân. Thế tôn tịch tình diệt niết bàn, vầng vầng dương chợt tắt, thế gian tối mù. Chúng sinh vốn trí ngu dị biệt, khác căn cơ hiểu biết chẳng đồng, nổi trôi trên bến nước dòng, si mê hiểu ít sáng thông có người. Như hồ đỏ đẹp tươi khoe sắc, trăm hoa sen thơm ngát nhụy hương, đóa thì viên đón vầng dương, đóa ngang mặt nước, đóa đường chìm sâu. Cũng như thế pháp màu tôn phụ, dành chúng sinh trí đủ căn đầy, mắt ai bụi là may vươn cao, nhận đầy bàn tay pháp từ. Cũng có kẻ tối u hết mực, đắp bùn đen hiệp lực tạo nên, pháp ngài gieo một chút duyên kia, tự bèn tâm thiền mai sau. Cũng có kẻ đa sầu đa lụy, thuốc tình mê tiểu trị tầm thân, có người chán cảnh dương trần, nếu được nghe đà tinh thần sẽ vô lượng cảnh vô vàn khổ đế, dòng tử sinh các thể vòng quay, bi thương hoạn nạn dây đầy, dục cầu vô vọng thành xây tháp. Bạch chính giác thánh nhân vô tỷ, lưới sinh kia đâu dễ tháo ngay, quý đức pháp bảo cao dày, từ bi xa hiền bày quang minh. Gióng châu pháp hữu tình cứu độ, tình cơn mê vạn mùa giữa đời, tham lam sân hận hút trời, mưa lành mát mẻ vạn loài chiêm ân. Kính nguyện thỉnh pháp luôn luôn bất diệt, đuốc quang huy nhật nguyện soi đường, kim môn tối thượng pháp vương, chí bi vạn đại mười phương hướng cầu. Phàm thiên vân đê đầu phụ phục, lời thiết tha bi đức sáng ngời. Thế tôn im lặng nhận đời, quyết đem diệu pháp vì đời thuyền luân. Từ vầng trán trong ngần cáo nhã, tỏa hào quang bát nhã lung linh. Thế tôn đi bát dặm trình, nhắm vườn lồng giả xiển minh pháp mà thừa. Nhóm khổ hạnh của xưa bối rối, thấy siêu phàm không khỏi ngạc nhiên. Nghiêm trang kính cẩn hầu bế, nghe pháp trung đạo Phật tuyên giao từ. Vô minh vỡ kiều trần như đại ngộ, đắc tứ dư vô khổ vô sinh. Thế gian tam bảo tiểu thành, tỷ khiếu năm vị đại hành viên dung. Rồi từ đó Phật dùng trông pháp, gióng đêm thâu tình đất mộng trường, giải dầu năng gió tuyên sương, hoàng khai giáo hoa mở đường cứu sinh. Đạo như thật quang minh chiếu hiền, pháp cao thâm dược liệu vì căn, trải bao quốc độ sông hằng, thôn quê phố thị vầng trăng đảo hoa. Từ vua đại thần phú quý, bà la môn đạo sĩ lang thang,
bần dân triệu phú các hàng tướng quân kiều nữ cũng giàng quy như sư phương uy hiển thanh như sâm sâm sẽ rẽ cách không trung vô minh ma quỷ hãi hùng si mê ngang màn dễ trừng tiêu tan bốn năm dốc lòng hóa độ bao chúng sinh thoát khổ được vui vén tay mở cửa người trời đưa đường chỉ lối đời đời vô sinh cả tam giới mưa lành tươi nhuần khắp nhân hòa đón nhận hồng ân công đức thượng sĩ xuất trần truyền luân một thùa pháp âm hàng truyền bởi cớ tích nhân duyên thùa trương kinh bối vàng mãi đường tán dương kính thành dâng cung hoa hương thỉnh sư tuyết pháp nói đường từ bi hàng thiện tín mê si trần cành nghiệp bốn bề nặng cành lo toan ít thi tâm trí dành ra não phiền kết cuộc sân tham còn nhiều mong chi xiết mấy điều phát dược gieo chút duyên chút phước mai sau tín tâm bố thí làm đầu giới gian cố giữ đạo bầu nguyện theo ai thỉnh pháp người nghèo được ngọc nghe pháp nhiều chư phật ngợi khen mẹ cha quyến thuộc bình yên đường đi lối là nhân duyên rõ ràng thỉnh pháp sư đang đàn tuyết giáo quỳ nơi đây tâm đạo tín thành ngưỡng cầu duyên phúc trọn lành ngưỡng cầu gieo hạt vô sinh bồ đề kệ thỉnh pháp sư thủa đức phật viên thành chính giang ngâm đạo màu diệu pháp cao thâm tần ngần chẳng truyền pháp luân phạm thiên hầu phật phần ba lần cầu xin bạch thế tôn muôn nghìn ân đức đứng pháp vô biên mang túc túc khai hoa mong ngài truyền pháp đăng tòa chúng sinh bụi may mà đủ duyên như hồ nọ nhụy hương khoe sắc đoá vươn cao đoá sắc mặt hồ đoá còn tần đáy bùn nhớ chúng sinh căn trí tỏ mờ khác nhau bạch thế tôn ngưỡng cầu tế độ ngự truyền từ cứu khổ độ mê chút duyên chút phước bồ đề chút nhân chút quả quay về thiện tâm phàm thiên vân vân vi trần phủ phục lời thiết tha bi đức sáng ngời thế tôn im lặng nhận lời về vườn đồng giã vì đời truyền luân thuyết trung đạo kiều trần như đại hồ đắc hữu dư vô khổ vô sinh thế gian tam bảo tự thành tỷ hữu năm vị đạo thành viên dung rồi từ đó phật dùng châu pháp rong đêm thâu tỉnh đất mộng trường giải dầu nắng gió tuyết sương hoàng khai ra hoa mở đường cứu sinh bởi cớ tích sự tình ngày trước đại phạm thiên mái được tán dương kính thành dâng cung hoa hương thỉnh sư thuyết pháp nói đường từ bi hàng thiện tín mê si trần cảnh nghiệp bốn bề nặng cành lo toan ít khi tâm trí dày dày ra não phiền kết cuộc sân tham còn nhiều ai chính pháp người nghèo được học nghe pháp nhiều chư phật vần ngợi khen mẹ cha quyến thuộc bình yên đường đi lối là nhân duyên rõ ràng thỉnh pháp sư đang đàn thuyết giáo quỳ nơi đây tâm đang đàn tí đi thành ngưỡng cầu duyên phúc trọn lành ngưỡng cầu gieo hạt
vô sinh Bồ Đề. Kệ chiêm bái xá lợi, đọc tụng hàng ngày, hoặc trong các vị được chiêm bái xá lợi. Trước xá lợi hào quang sáng lạn, dưới bửu đài tòa anh linh vân vân, đèn hoa kinh kiếp hương trầm, đê đầu chiêm bái pháp thân cha hành. Gô ta ma viên thành quả Phật, bốn năm hoàng hoa đạo màu, nắng mưa hà lạp giải dầu, từ bi quảng đại xá đâu rằng trình. Bốn biển lớn, thương sinh khổ nà, đức tu di kinh cảm hồng ân ân. Nghiêm tôn thượng sĩ xuất trần đàm hoa ái, chất diệu âm thường còn. Xét biến thể hơi mòn sức kiệt, lẽ hoại thành sinh diệt tự nhiên. Đạo hòa tương tụng giáo quyền, thánh nhân bốn quả nhân thiên đã nhiều. Bậc hữu học giới điều nghiêm cấm, hàng bạch y sung mãn tín tâm. Ngàn sau dòng pháp truyền luân tam bảo thủ thể nhân âm kể. Xả tứ đài khu si na thiền đồ, dừng xa ta nở quát. Dâng hương an vật vã bí thương, châu xa ngọc vỡ lệ phương pháp tràng. Kể từ đó vinh quang xá lời, tháp bảo đang khắp cõi diêm phủ. Thánh tích tôn trí bốn châu, chư thiên nhân ngưỡng cầu cung kinh. Cõi phàm đế nghiêm minh sùng bái, Chúa Long cung quỳ vái dâng hương. Chân châu mà áo thiết đường, kim ngân trăm bao cúng dường gieo duyên. Đức xá lợi phúc thiên nở nụ, tâm Phật đà kết tụ lưu ly. Xa hư hồ quanh giới đi, kim cương tuệ chi giác chi ngọc vàng. Từng hạt nhỏ chu toàn công hành, những viên to chi thánh lùng thông. Bảo châu bao đây pháp đồng, còn tâm vô lượng giải lòng tử bi. Sắc chán sáng quang huy nhật nguyệt, màu thủy ngân ngừng biết tinh thần. Muôn sao lấp lánh chân tinh anh vô thượng diệu trần hà xa. Lửa tam muội bạc hòa bất diệt, đèn vô dư vật độ chiếu soi. Công hoa rục rạng ngời, tám muôn tôn tháp vạn đời di lưu. Ngọc xá lợi tỏa màu pháp tinh, xương Phật đà hiền thanh uy linh. Xót thương khổ hải hữu tình, hóa thuyền cứu độ chúng sinh quay về. Gieo hạt giống Bồ Đề ưu việt, quả mai sau thanh thiết trần tâm. Tuệ chi thấy gió mê lầm, ba đào sóng đặng tham sân xa địa. Hương tình giới ta bà nghi ngút, trầm tín tú thơm ngát mười phương. Chúng con chiêm bái cúng dường, chẳng sao phạm hạnh tứ hương. Đứng hầu thờ xá lợi hướng cầu công hoa đức kinh vô ngôn chân thực hiện bày. Pháp thân từ phù cao dày, hộ trì đệ tử phúc phung đầy đủ duyên. Kệ công đức quy y tam bảo, đọc tụng trong gì có Phật tử mới quy. Phàm tu Phật hoàn muối đầu sông đạo, phải quy tam bảo làm căn. Nguyện theo đức Phật pháp tăng, có nơi nương tựa vĩnh hằng an vui. Thọ giới học điều nhân đức, học từ bi chân thật hiền lành. Chớ nên giết hại chúng sinh, rời xa bất tranh.
viên thành thiện tâm. Phải sáng suốt mê lầm thấy rõ, nguyện từ nay ác nhỏ không làm, lành thay vô hận vô tham, thành đường đức hạnh, thanh toàn phúc duyên. Nẻo ác đạo bốn biển đóng lại, cửa trời người bày cõi thanh thang. Học thêm bố thí cũng già, tinh tâm niệm Phật mọi đà mọi hay. Bạn đồng đạo chỉ bày thêm nữa, với thiện nam tín nữ dắt dìu, người đi trước kẻ đi sau, con đường chân phúc khổ cầu mới đến. Chí tu học vững bền một già, giữ đức tin chẳng ngã chẳng lay. Lại thêm học đạo tâm thầy mở mang trí tuệ, tháng ngày cần chuyên. Cầu đức Phật ân chiêm đại lộ, giải từ bi ra hộ chúng con. Tấn tu bất hối chẳng sờn, hầu khai pháp nhãn thiện chân tỏ tường. Kệ khuyên tu, việc chân thế khuyên lai phải ngẫm, danh mà chi lợi lắm mà chi. Bá công danh bọt nước ra gì, mùi phú quý vầng mây tan sáng cho mấy cũng rồi một kiếp, giàu đến đâu cũng hưởng một đời. Lẽ tử sinh đeo đuổi kiếp người, thân tứ đại lấy đâu làm chắc. Kìa sinh tử thấy liền trước mắt, trốn mộ phận làm kẻ thanh xuân. Tấm thân này vốn chỉ giả thân, nay còn đỏ mai chưa chắc được. Phần nỗi bệnh nỗi già phúc phược, sống trên đời sống được bao lâu. Mới tóc xanh chỉ kế đã bạc đầu, rồi lại đến ngõ hoang một năm. Ôi hơi thở khí nhân duyên mượn ta, một sớm vô thường trả lại thôi. Muôn việc đều nương mấy tấc hơi, hơi vừa dứt thì việc đời cũng dứt. Nào sự nghiệp nhân thân tài vật nhắm mắt rồi lại nắm tay không. Sinh già không hề tử giả không, đất nước lửa có đâu tồn tại. Rồi tự sinh luân hồi mãi, nổi trôi theo bể khổ chậm luân. Ngâm ngắn hay định luật vô thường, khuyến nhân thế tìm đường giải thoát. Nếu chí nguyện thánh cao mong đạt, cần nương theo giáo pháp Phật Phật Đà. Dốc một lòng tự giác tha, hành bát tranh hướng về đạo quả. Kiếp thức tình mê đồ buông xả, hối tâm thấy nguyên hoa hồng trần. Lý não phiền phật cảnh cao đăng, thành chính quả ô sinh bất diệt. Bài kinh khách lữ hành. Hỡi người khách lữ hành trên cõi thế, đi lang thang vô định đã bao đời. Vòng từ sinh từ nẻo luân hồi, chóng tam giới xoáy đi rồi truyền lại. Vô lượng kiếp khóc cha rồi khóc mẹ, khóc vợ con, quyến thuộc kẻ thân yêu. Khóc cửa nhà, tài sản sớm tiêu điều, rồi muốn kiếp khóc than bao cảnh khổ. Những giọt lệ đắng cay người đã đổ, còn hơn nhiều nước mặn khắp trùng dương. Hỡi người khách lữ hành trên cõi thế, đi lang thang vô định đã bao đời. Vòng từ sinh từ nẻo luân hồi, chóng tam giới kiếp này rồi kiếp khác. Từ vô thì mỗi đời người bỏ sang, khắp địa cầu phủ trắng đông sương khô.
kệ thánh tăng rát rát phà phà lạc lạc. Tôi đã thấy biết bao người giàu có chưa bao giờ từ bỏ tính tham lam, vẫn mải mê ham của cải bạc vàng, vẫn khao khát chạy hoài theo khoái lạc. Tôi đã thấy biết bao là vua chúa chưa bao giờ an phận với gian sang, dẫu biên cương giáp bốn biển bút ngàn, vẫn muốn đưa muốn biên quỳ rộng mãi. Người thế gian từ bần bần dân vua chúa trước tử thần tâm vẫn còn tham, tiếc công danh tiếc sự nghiệp chưa thành, nhưng như phải bỏ tay buông xuôi nhắm mắt. Quanh người chết bao người tham khóc, hỡi người thân sao vội bỏ ra đi. Trong áo quan người nằm đó im lìm, lửa thiêu đốt xác thân thành cho bụi, mang theo gì trên mình mảnh vải liệm, còn lại chỉ bia mộ khắc đôi hàng. Dẫu muốn về trở lại cõi trần gian, nhưng phải chịu tái sinh theo nghiệp định. Người còn sống đang tranh giành thừa kế, kẻ chết này chỉ có nghiệp đem theo. Khi ra tay chẳng mang gì, bỏ con cái bạn đời cùng của cải. Bách niên đại thọ bạc tiền nào mua nổi, biển ngọc rừng vàng sao tranh khỏi già mua. Lời thánh nhân nhắc nhở lẽ vô thường, ngăn ngủi lắm kiếp người đến ghi nhớ. Bậc có chi quán tưởng luôn sự chết, phút lâm trung tâm bình thản an nhiên. Kẻ phàm phu không quán tưởng thường xuyên, nên phút quê lâm trung đầy sợ hãi. Trí tuệ quý hơn tiền tài của cải, trí tuệ giúp người đạt đạo quả vô sinh. Kẻ si mê biết bao kiếp đạt thành, trôi nổi mãi trong luân hồi vô tận. Từ bào thai người sinh về cõi ta, tiếp tục hành trình đi mãi không thôi. Còn vô minh nghiệp quả trói thân mình, hết sinh tử tái sinh vòng luẩn quẩn. Như kẻ cướp bị luật đời phân xử, nghiệp chúng sinh gần nhân quả nghiêm minh. Để đời sau nghiệp cũ bước theo mình, chỗ quả dư khổ người gây ác nghiệp. Dục lạc ngũ trần vị ngọt thơm ngát, làm động lòng sao xuyên tâm can. Thấy hiểm nguy trong vị ngọt ẩn tàng, làm ẩn sĩ tôi sống đời thay nhà thàn. Kiếp người mong manh nhánh cây đầy trái gió rung cành, trái xanh chín rụng rơi. Bởi hiểu thế tôi đắc y cào tóc, làm tỳ khiêu vui đạo sống thay nhà bần. Mười điều tâm điện của bậc xuất ra. Xuất ra nghi màu khác đời, sống nương đàn điện thành thơi cửa thiền. Tư cách một phần cần chuyên, khoái nghi giới hành khấu phiền đến ai. Nếu đồng phạm hành chế mai, sớm lo cảnh tình miệt mài tu thân. Nhân vật yêu mến xa gần vô thường tan hợp, xoay vần hợp tan. Nghiệp là tài sản đa mang, nghiệp là quyến thuộc lại càng chớ khinh. Nghiệp là sở ý sở sinh, nhân quả thiện ác vân minh nhiệm màu. Ngày đêm thâm thoát bóng câu, làm gì xứng hành tầm cầu vô sinh.
tâm không kỳ sứ tinh cần đồng cư thiền định phá dần dần tha sân tu hành pháp bậc cao nhân ngộ chánh tri kiến giả chân có tường đến khi sinh mạng vô thường các đồng phạm hành tư lường hỏi han xét mình tấm đá bình an ra đi chẳng thể cùng hàng xa môn. Cúi đầu này trước bửu đài con xin sa hối từ dày ăn xưa kia đỡ phạm điều gian do thân khẩu ý bị màn vô minh gây ra nghiệp dữ cho mình sát sinh hại vật chẳng tình xót thương giết ăn hoặc bán không lường vì lòng tham lợi quên đường thiện nhân oan ương báo cõi trần chậm luân điền tối chịu phần khổ lao xét ra nhân vật khác nào hại nhân hại mắc vào trả vay lại thêm trộm sản cướp tài công người cực nhọc hàng ngày làm ra lòng tham tính bảy lo ba mưu kia kế nọ lấy mà nuôi thân hoặc nuôi quyến thuộc xa gần làm cho người phải lần tham van tà dâng tội nặng muôn ngàn liệu toan trước sách làm đà chẳng ngay vợ con người phải lầm tay mất trinh thất tiết phải tai tiếng nghe đời xấu cha hổ mẹ nhiều lời xa lìa chồng vợ giá rời lứa đôi vọng ngôn giả dối ngoài môi chuyện không nói có rồi nói không dựng lời đâm học hai hàng phân chia quyến thuộc vợ chồng anh em mắng nhiếc trừ rủa pha rèm xóm làng cô bác chị em không ai chừa nói lời vô ích dây dưa phí giờ quý bao hết trưa đến chiều uống rượu sinh hại rất nhiều hám ăn mê ngủ nói điều chẳng kiêng say sưa ngã gió đi xiên nằm bờ té bụi như điên khác nào loạn tâm cuồng trí mòn hao nhiều người vì rượu biết bao hư nhà sang tham những của người ta mong sang đoạn đường lòng ta mới ưng nết sân nóng dần không chừng toan làm hại chung bâng khuâng trong si mê tin chẳng phòng nghe đâu theo đó không thông cháy nhà ta chẳng tin Phật pháp cao xa thâm vi diệu bao la trên đời nếu con cố ý phạm lời hoặc là cố ý lỗi thời điều răn hoặc xúi kẻ khác bạc tàn hoặc nghe thấy ác lòng hằng vui theo phạm nhằm ngũ giới thập điều vì nhân thân khẩu ý hiểu lầm sai lỗi từ kiếp trước lâu dài đến kiếp hiện tại liền mài lắm phen hoặc vì tà kiến đã quen khinh tam bảo lòng bèn chẳng tin cho rằng người chết sinh phạm vào đoạn kiến tội tình nặng thay hoặc phạm thường kiến tội dày sống sao đến thác sinh nay như thường tội yêu kể cũng không lường vì con ngu dốt không tưởng phân minh rể xuôi tam bảo hại mình bởi nhân không thâu hộ minh nghiệp ta cho nên chân tình mới là tối tăm chẳng rõ sai hoa của đầu hóa nên khờ dại đã lâu để cho hoàn cảnh bằng dầu kéo xoay khác nào bèo bị gió quay lây giữa biển dần giờ bờ sông xét con tội nặng chập chồng kiếp xưa cho nên hiện trong kiếp này con xin sám hối từ đây nguyện cầu tam bảo đức dày độ cho tội xưa chẳng hạn nhỏ to con nguyện dứt bỏ chẳng cho thêm nào
tâm này dốc trí nâng cao, cải tà quy chính chú vào Phật ngôn, cho con khỏi chốn mê hồn, đến nơi cửa Phật thế tôn gần gần kề, thoát vòng khổ não tối mê, hưởng điểm cực lạc mọi bề thành thơi. Ngày nay dứt bỏ việc đời, các căn lành réo rông chẳng rời công phu, mà ai danh lời bốn xu, con nguyện giữ hành người tu thoát ma trần. Trước là độ lấy bản thân, sau quyến thuộc được phần tiêu diêu, sám hối tội lỗi đủ điều, duyên lành đều cũng ít nhiều kết xây. Con xin hồi hướng phước này, thấu đến quyến thuộc nơi đây cho hòa tường, cùng là chân thích thích tha phương, hoặc đã quá ba, hoặc thường hiện nay. Chúng sinh ba giới bốn loài, vô tưởng hữu tưởng chẳng ngại đâu. Nghe lời thành cầu, xin mau tự hồi lãnh thấu phước này. Bằng ai xa cách chưa hay, cầu xin thiên chung mách ngay tới cùng. Thấy đều thọ lãnh hưởng chung, dứt rồi tội lỗi thoát vòng nạn tai. Nguyện nhiều tăng chúng đức tài, đắc thành thánh quả hoàng khai đạo lành. Nguyện cho Phật pháp thịnh hành, năm ngàn tám năm trăm phước lành thế gian. A la di đà Phật-ta-ra Sakkatva muttara tanamo tathang muttamang varang idang deva manusanang muttate jena sotina nasantu bhattava sabbe dukkha upasame dute Sakkatva thammara tanamo tathang muttamang varang parina upasamanang thammate jena sotina nasantu bhattava sabbe paya upasame dute Sakkatva sankhara tanamo tathang muttamang varang ahunayam pahunayam sankhate jena sotina nasantu bhattava sabbe roga upasame dute. Kệ hộ trì Akanatiya, xin cho tất cả đều huy khôn được tiêu tan, những khổ não của người đều được yên lặng. Nhờ sự vinh quang và uy linh của đức Phật, vì lòng tôn kính Phật Phật bảo như món linh dược quý cao, là lời ích tế chư thiên và nhân loại. Xin cho tất cả điều quy khôn được tiêu tan, những lo sợ của người đều được yên lặng. Nhờ sự vinh quang và uy linh của đức Pháp, vì lòng tôn kính Pháp bảo như món linh dược quý cao, là Pháp chân tinh điều phiền não. Xin cho tất cả điều quy khôn được tiêu tan, những bệnh hoạn của người đều được yên lặng. Nhờ sự vinh quang và uy linh của đức Tăng, vì lòng tôn kính Tăng bảo như món linh dược quý cao, đáng cho người cúng dường mà hoan nghênh tôn trọng. A mô đà na ram ram pa ra Ya tava nipa mura parimure ti sarara eva meva ito dinam peta upaka pati iti tang bati tang tum hang kipa meva sami jatu sape mure tu shangka pa chang do pantara shoyata manicho tira shoyata Shabhiti yo vivacchantu sakkaro govina chatumate bhavakam tarajo sutili khayuko bhavaiga danasili sanishan vodha bhajayino chattaro thamma vathanti yanumano sukham bhalam. Kệ bố cáo cho thí chủ quan hệ,
các con đường nước đầy đủ, nhất nhất là sông và dạch Nam cho biển được đầy đủ, cũng như sự cúng dường bố thí mà thí chủ đã trong làm trong lúc hiện tại đây, cầu xin cho được kết quả đến như người đã hoa vàng, cầu xin các quả lành mà người đã mong mỏi cho được mau thành tiểu kịp thời đến người, cầu xin những sự suy xét chân chính cho được tròn đủ đến người, như trăng trong ngày rằm bằng trăng vậy, cũng như ngọc ma đi chiếu sáng rỡ ràng, là ngọc quý báu có thể làm cho tất cả sự ước ao của người đều được như nguyện. Kệ hoan hỷ tương hợp, cầu xin cho tất cả sự rủi ro của người đều được xa lánh, cầu xin cho tất cả tật bệnh của người đều được dứt khỏi, sự tai hại cũng chẳng có đến người, cầu xin cho người được sự an vui trường thọ, cả bốn pháp chúc mừng là sống lâu sắc đẹp an vui sức mạnh hằng thêm đến người, là người năng nghiêng mình lễ bái cung dường đến Tam Bảo và có lòng tôn kính các bậc tu hành, tinh tấn nhất nhất là bậc trì giới và bậc trưởng lão. Tất cả phước báu hằng có đến người, cầu xin chư thiên hộ trì đến người, do nhờ hoài đức của chư Phật, do nhờ hoài đức của giáo pháp, do nhờ hoài đức của chư tăng, các chư phước báu thường thường đến người. Cầu chúc chúng cho chư thiện nam tín nữ được sự lợi ích, được sự an vui cho mình và những người trong gia quyến cả thầy. Cầu chúc chúng cho chư hương linh đã hoa vàng được sự lợi ích, được sự an vui, được sự tân hóa trong đường Phật đạo. Cầu xin cho quả của tâm tín thành Tam Bảo, cho được thành tiểu mỹ mãn, cho được thành tiểu mỹ mãn, cho được thành tiểu mỹ mãn. Akasattha Chabumattha Devanaga Mahitika Muanyang No Hanumodana Tujirang Rakhanan Tusasara Akasattha Chabumattha Devanaga Mahitika Muanyang No Hanumodana Tujirang Rakhanan Tunogaru Akasattha Chabumattha Devanaga Mahitika Muanyang No Hanumodana Tujirang Rakhanan Tunyatayo Akasattha Chabumattha Devanaga Mahitika Muanyang No Hanumodana Tujirang Rakhanan Tupanino Akasattha Chabumattha Devanaga Mahitika Muanyang No Hanumodana Tujirang Rakhanan Tunosara. Chư thiên ở trên hư không ma địa cầu thương ngỡ tỏ thông mọi điều, lòng vương thần lực có nhiều, đồng sinh hoan hỷ phước biểu chúng tôi, hộ trì Phật giáo tăng bồi, các bậc thầy tổ an vui lâu dài,
khuyên thuộc tranh khỏi nạn tai, chúng sinh được hưởng phước dài bền lâu. Chúng tôi vui thu đạo hậu, tu hành tinh tấn ngõ hậu siêu sinh. Y đàng nô nhã, y đàng